Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cùng đưa con đến Disneyland, cả gia đình đoàn tụ trong chuyến đi chơi đáng nhớ này. Dưới ánh nắng dịu dàng của buổi sáng cuối tuần, công viên Disneyland Thượng Hải trở nên nhộn nhịp hơn bao giờ hết. Giữa dòng người tấp nập, có một hình ảnh khiến nhiều người không khỏi ngạc nhiên và xúc động. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cùng xuất hiện, tay nắm tay con trai nhỏ, bước đi giữa thế giới cổ tích rực rỡ sắc màu. Tin tức này nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội, khiến hàng triệu người hâm mộ vỡ òa cảm xúc. Phải chăng đây là một dấu hiệu đoàn tụ của cặp đôi từng được yêu mến bậc nhất làng giải trí Hoa ngữ? Buổi sáng hôm đó, Triệu Lệ Dĩnh diện một bộ đồ giản dị, áo sơ mi trắng kết hợp quần jean xanh nhạt, đầu đội chiếc mũ lưỡi chai hồng pastel, vừa năng động lại vừa trẻ trung. Cô đeo kính râm để tránh sự chú ý của công chúng, nhưng vẻ đẹp thanh thoát, làn da trắng mịn và nụ cười dịu dàng vẫn khiến cô dễ dàng bị nhận ra. Phùng Thiệu Phong, trong khi đó, trông chững chạc và điềm đạm với áo thun đen khoác ngoài chiếc áo sơ mi caro và quần kaki sáng màu. Anh đeo khẩu trang, nhưng ánh mắt ấm áp khi nhìn vợ cũ và con trai lại khiến ai nhìn thấy cũng cảm nhận được một tình cảm khó giấu. Cậu con trai nhỏ của họ, mới hơn 4 tuổi, chạy lon ton giữa hai người. Cậu bé mặc áo thun có hình chuột Mickey, tay cầm bóng bay, liên tục cười khúc khích. Ánh mắt ngây thơ và khuôn mặt tròn xinh xắn của cậu khiến mọi người không khỏi mỉm cười. Rõ ràng, đứa trẻ là sợi dây vô hình nối kết hai trái tim từng một thời thuộc về nhau. Khi ba người cùng bước vào khu vui chơi, Phùng Thiệu Phong khẽ cúi xuống buộc dây giày cho con, còn Triệu Lệ Dĩnh đứng cạnh, nhẹ nhàng lau mồ hôi trên trán cậu bé. Một khoảnh khắc giản dị, nhưng lại chứa đựng biết bao sự ấm áp. Nhiều du khách bắt gặp cảnh Phùng Thiệu Phong bế con lên vai, còn Triệu Lệ Dĩnh đi bên cạnh, vừa cười vừa chụp ảnh. Cả ba hòa vào dòng người, chơi trò tàu lượn mini, ngồi vòng quay ngựa gỗ, cùng nhau xem diễu hành Disney buổi trưa. Có lúc, người ta thấy Phùng Thiệu Phong đưa điện thoại cho Triệu Lệ Dĩnh để cô chụp ảnh hai cha con, có lúc lại thấy cô bật cười khi anh trêu con bằng giọng hoạt hình. Những khoảnh khắc ấy tự nhiên, nhẹ nhàng đến mức người ta có cảm giác như họ chưa bao giờ chia xa. Một nhân viên Disneyland kể lại rằng cả ba người họ đều rất thân mật và vui vẻ, không hề có khoảng cách nào. Anh Phùng chăm con rất khéo, còn chị Triệu luôn nở nụ cười. Nhìn họ giống như một gia đình hạnh phúc thực sự. Buổi chiều, khi nắng đã dịu, họ cùng nhau ngồi ăn tại nhà hàng bên trong khu vui chơi. Món ăn đơn giản pizza, khoai tây chiên và nước trái cây nhưng lại khiến bầu không khí trở nên ấm cúng vô cùng. Triệu Lệ Dĩnh ngồi bên con, giúp cậu bé cắt bánh, trong khi Phùng Thiệu Phong lặng lẽ nhìn hai mẹ con, khóe môi anh khẽ cong lên, ánh mắt chan chứa niềm hạnh phúc. Một vị khách ngồi gần đó kể lại rằng tôi thấy anh ấy nhìn cô ấy rất lâu, kiểu ánh mắt mà chỉ có người vẫn còn yêu mới có được. Còn cô ấy thì cười nhẹ, đôi khi gật đầu đáp lại anh, không có sự gượng gạo nào cả, mà giống như họ đang cùng chia sẻ lại những ngày xưa. Không khí quanh họ dường như chậm lại, những tiếng cười, những ánh nhìn, những câu chuyện vụn vặt giữa ba người, tất cả tạo nên một bức tranh gia đình giản đơn nhưng đầy yêu thương. Khi màn đêm buông xuống, Disneyland rực rỡ ánh sáng, cả ba đứng cùng nhau trước lâu đài cổ tích, ngước nhìn pháo hoa nở rộ trên bầu trời. Cậu bé reo lên vui sướng, nắm chặt tay cha mẹ. Triệu Lệ Dĩnh khẽ cúi xuống, ôm con vào lòng, trong khi Phùng Thiệu Phong đứng bên cạnh, lặng lẽ đặt tay lên vai cô. Giây phút ấy, dường như thời gian dừng lại, pháo hoa phản chiếu trong đôi mắt họ, hai ánh nhìn giao nhau, tràn chứa biết bao ký ức. Họ từng là vợ chồng, từng cùng nhau đi qua những tháng ngày khó khăn và hạnh phúc, từng chia xa, và giờ đây lại cùng xuất hiện, không phải trong phim mà là trong hiện thực bên cạnh đứa con chung của họ. Có thể họ không còn là đôi vợ chồng như xưa, nhưng rõ ràng giữa họ vẫn còn tồn tại một mối liên kết sâu sắc, đó là tình yêu thương và trách nhiệm làm cha mẹ, là sự trân trọng dành cho những năm tháng đã qua. Khi hình ảnh chuyến đi lan truyền trên mạng xã hội, hàng loạt bình luận tràn ngập, nhìn họ bên nhau như một gia đình nhỏ thật hạnh phúc. Có lẽ tình yêu không nhất thiết phải là kết hôn lại, mà chỉ cần cùng nhau chăm sóc con và tôn trọng nhau cũng đủ đẹp rồi. Ánh mắt của Phùng Thiệu Phong dành cho Triệu Lệ Dĩnh vẫn không thay đổi. Nhiều fan hy vọng rằng biết đâu một ngày nào đó họ sẽ thực sự tái hợp, không phải vì dư luận mà vì chính trái tim của họ vẫn còn hướng về nhau. Trước khi rời Disneyland, Triệu Lệ Dĩnh khẽ cúi xuống, hôn lên trán con trai. Phùng Thiệu Phong nhẹ nhàng đặt tay lên lưng cô, giúp cô mang túi đồ chơi. Ánh đèn cuối cùng phản chiếu lên ba bóng dáng, một người đàn ông, một người phụ nữ và một cậu bé nhỏ bước đi trong đêm, trông thật yên bình và tràn đầy yêu thương. Đó không chỉ là một chuyến đi chơi, mà là một ký ức đẹp đẽ của cả ba, là một minh chứng rằng tình thân và lòng bao dung có thể vượt qua mọi chia ly. Dù tương lai của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có thế nào, thì khoảnh khắc ấy, khoảnh khắc họ cùng nhau nắm tay con giữa thế giới cổ tích, chắc chắn sẽ mãi mãi ở lại trong lòng người hâm mộ, như một biểu tượng của tình yêu, của gia đình và của sự trân trọng những điều đã từng thuộc về nhau. Bức thư trong đêm lời chưa nói của Phùng Thiệu Phong gửi Triệu Lệ Dĩnh. Đêm ấy, khi cả thành phố đã chìm vào giấc ngủ, căn hộ của Phùng Thiệu Phong vẫn sáng đèn. Ánh sáng vàng nhạt từ chiếc đèn bàn hắt xuống, in bóng anh lên vách tường lặng lẽ và trầm ngâm. Trên bàn,
Tấm hình chụp tại Disneyland vẫn còn mở trong điện thoại, Triệu Lệ Dĩnh đang cười, ôm con trai vào lòng, phía sau là ánh mắt dịu dàng mà ai nhìn cũng nhận ra, đó không chỉ là ánh mắt của một người cha, mà là ánh mắt của một người đàn ông vẫn còn yêu. Anh mở quyển sổ ra cũ, cây bút run nhẹ trong tay, rồi anh bắt đầu viết những dòng chữ không gửi đi nhưng chứa cả một thế giới cảm xúc mà anh giấu trong tim suốt bao lâu nay. Lệ Dĩnh à, tối nay, sau khi đưa hai mẹ con về, anh đã lái xe quanh thành phố rất lâu. Anh không muốn về nhà, vì sợ rằng khi cánh cửa đóng lại, tiếng cười của em và con cũng sẽ tan biến cùng ánh đèn đường. Disneyland hôm nay thật đẹp, nhưng có lẽ điều đẹp nhất là khi anh nhìn thấy em cười dưới ánh pháo hoa, ánh sáng hắt lên gương mặt em, khiến anh có cảm giác như trở lại những năm tháng xưa, khi em vừa bước vào đời anh, rụt rè mà trong sáng. Anh vẫn nhớ, ngày chúng ta lần đầu đóng phim chung, em luôn cúi đầu, không nói nhiều, nhưng khi anh trêu em lại bật cười, đôi mắt cong cong như vầng trăng nhỏ. Khi ấy, anh không ngờ rằng mình sẽ yêu nụ cười đó đến tận bây giờ. Hôm nay, khi nhìn em dắt tay con đi giữa khu vườn cổ tích, anh đã tự hỏi tại sao hai người từng yêu nhau như thế, lại phải chia xa. Có lẽ, cuộc sống không phải lúc nào cũng cho phép người ta làm lại từ đầu. Nhưng nếu được chọn lại, anh vẫn muốn chọn em, người phụ nữ nhỏ bé, kiên cường và dịu dàng như ánh bình minh. Em biết không, có những đêm anh thức trắng, nghe tiếng đồng hồ kêu mà lòng thấy trống rỗng. Anh đã thử sống như một người đàn ông bình thường, bận rộn, đi làm, ăn tối, đọc sách, nhưng chỉ cần thấy một vai diễn của em, hay nghe ai đó nhắc tên em, mọi cảm xúc lại ùa về. Anh chưa bao giờ trách em, chưa bao giờ oán giận. Anh hiểu, em cần tự do, cần không gian để sống cho mình, và anh tôn trọng điều đó. Nhưng tình yêu, Lệ Dĩnh à, không phải thứ có thể gấp lại như cuốn sách cũ. Anh vẫn nhớ cách em nhăn mày khi anh quên lời thoại, nhớ cách em khẽ tựa đầu vào vai anh trong những cảnh quay mưa. Và hôm nay, khi con nắm tay hai chúng ta, anh nhận ra chúng ta vẫn là một gia đình, dù không còn danh nghĩa nào ràng buộc. Con là món quà đẹp nhất em đã tặng cho anh, và chỉ cần nhìn thấy em hạnh phúc bên con, anh cũng cảm thấy yên lòng. Anh mong có ngày, em lại ngồi bên bàn ăn ấy, khi chúng ta ngồi ăn trưa cùng con, em nhớ không? Con cứ nói cười không ngừng, còn em thỉnh thoảng ngẩng lên nhìn anh. Trong giây lát, anh ước rằng thời gian có thể dừng lại. Chỉ cần như thế thôi, em, anh và con ba người ngồi quanh bàn, nói những điều nhỏ bé, không cần phải nghĩ đến quá khứ, cũng không cần dự tính tương lai. Anh mong, nếu có một ngày, em không bận rộn với lịch trình, hãy đến dùng bữa cùng anh và con. Không cần là dịp đặc biệt, chỉ là một bữa cơm ấm áp của gia đình. Anh sẽ lại nấu món canh em thích. Em từng nói rằng món canh của anh hơi mặn, nhưng lại khiến em nhớ mãi. Có thể anh không còn là người đàn ông bên cạnh em, nhưng anh vẫn muốn là người khiến em mỉm cười khi nghĩ về những điều giản dị. Anh không mong em quay lại, cũng không dám nghĩ đến tương lai xa xôi. Chỉ mong, dù mỗi người đi một hướng, trong tim em vẫn còn một góc nhỏ dành cho anh, như cách anh vẫn giữ em trong tim mình. Tình yêu này, anh không còn muốn giấu nữa. Anh chỉ muốn nói rằng, anh chưa bao giờ quên em, và có lẽ sẽ không bao giờ. Anh mong, dù chúng ta không còn chung đường, em vẫn bình an. Mong con lớn lên khỏe mạnh, hiểu rằng cha mẹ từng yêu nhau, và chính tình yêu đó đã tạo nên nó điều đẹp đẽ nhất trong cuộc đời anh. Dù em không bao giờ đọc được bức thư này, anh vẫn thấy nhẹ lòng, vì ít nhất, anh đã nói ra những gì mình giữ kín bấy lâu. Phùng Thiệu Phong. Sau khi viết xong, Phùng Thiệu Phong gấp lại bức thư, đặt vào ngăn kéo. Ngoài kia, gió thổi qua khung cửa sổ, mang theo mùi hoa sữa tháng 10, mùi hương mà Triệu Lệ Dĩnh từng rất thích. Anh khẽ mỉm cười, trong tim anh vẫn là hình ảnh người phụ nữ ấy, mạnh mẽ, dịu dàng, và mãi mãi là nhà. Dù không biết tương lai sẽ ra sao, dù họ có thể chẳng bao giờ quay lại bên nhau, nhưng giữa đêm tĩnh mịch ấy, tình yêu chưa bao giờ tắt, nó vẫn âm ỉ cháy, như ngọn nến nhỏ, soi sáng những kỷ niệm đẹp, những khoảnh khắc bình yên, và một niềm tin rằng tình yêu thật sự không cần trọn vẹn, chỉ cần chân thành là đủ.